Mến chào quý cô chú anh chị và các bạn. Hôm nay Huế xin giới thiệu về một món bánh huyền thoại của người dân Phú Thọ. Đó là bánh sắn nhân thịt bằm. Đầu tiên là sử dụng 30g hành củ thái lát băm nhuyễn và 100g hành lá thái nhỏ để chuẩn bị cho nhân. Tiếp đến là mình sử dụng 500g thịt heo thái mỏng băm nhuyễn. Còn bây giờ thì phi thơm hành cùng dầu mè. Tiếp theo là cho thịt bằm vào, nêm nếm gia vị vừa đủ ăn là ok rồi. Còn bây giờ thì mình bắt đầu nặn bánh nè. Mình sử dụng 2 cân bột sắn tươi, chia ra thành những nắm nhỏ để nặn thành những chiếc bánh xinh xinh này. Mình sử dụng lá chuối cuốn bên ngoài để khi sôi bánh không bị dính vào nhau. Thưa cô chú anh chị và các bạn, nói đến ẩm thực quê hương, người dân Phú Thọ rất đỗi tự hào với nhiều món ăn ngon mang hương vị đặc trưng của vùng quê đất tổ. Và một trong những món ăn yêu thích của người dân vùng miền là bánh sắn. Bánh sắn không phải là món cao lương mỹ vị, nó không dành cho những dịp lễ Tết đặc biệt, mà nó chỉ là một món ăn hết sức bình dân quê kiểng. Nhưng giữa cái thời ẩm thực bung nở, vô vàn những món ăn ngon từ Âu đến Á như hiện nay thì hình như bánh sắn hơi khó tìm. Mà khi tìm được bánh sắn ngon rồi thì khó có thể quên được hương vị của nó. Bánh sắn đã trở thành món ăn huyền thoại của người dân đất tổ chúng tôi. Mỗi khi nhắc đến bánh sắn, trong trái tim mỗi người con Phú Thọ lại dâng lên một cảm xúc khó tả, bởi đó là cả một ký ức tuổi thơ, cả một trời thương nhớ về những tháng năm vất vả đã qua. Và cách đây mấy chục năm thì chỉ có bánh sắn nhân đũa. Gọi là bánh sắn nhân đũa bởi thời đó khó khăn, nghèo đói, bánh không có nhân thịt, nhân đậu. Để cho bánh chín đều thì lấy chiếc đũa chọc sọc theo bánh, gọi là bánh sắn nhân đũa. Giờ thì bánh sắn có cả nhân thịt, nhân hành, thơm ngon béo ngậy à. Có cả bánh sắn nhân ngọt, nhân đậu xanh, tùy thuộc khẩu vị của mỗi người. Và để làm được bánh sắn ngon, khâu chọn nguyên liệu cũng rất quan trọng. Phải chọn loại sắn nếp, củ trắng, thân mập, có nhiều bột, vị ngọt, thơm ngon. Giờ thì mình đã hoàn thành xong khâu gói bánh. Nhìn những chiếc bánh cũng đẹp mắt ha. Mình thì không phải là một đầu bếp giỏi, nhưng mình biết cách nấu tốt những món ăn gia đình. Giờ thì lần lượt xếp bánh vào nồi đồ sôi, đun nhỏ lửa để bánh chín đều.
Trong khi chờ bánh chín, mời mọi người ngắm hoa trong vườn nhà mình nha. Wow, giờ thì bánh chín rồi nè. Thơm ngậy mùi sắn nếp và thịt hành, nhìn hấp dẫn quá ha. Còn bây giờ thì mời cả nhà thưởng thức bánh sắn với nhà mình nha. Wow, dẻo mịn và thơm ngon, thật sự là tuyệt vời cả nhà. Hello, mến chào quý cô chú anh chị và các bạn. Thời lượng video đến đây là hết rồi. Rất cảm ơn mọi người đã yêu thương theo dõi đến hết video này. Hy vọng qua vlog của mình sẽ giúp mọi người hiểu nhiều hơn về cuộc sống văn hóa ẩm thực của người dân vùng Trung Du phía Bắc Việt Nam, đặc biệt là món bánh sắn Phú Thọ. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại ở những vlog tiếp theo. Bye!